Hứa Khải chủ động hôn Đàm Tùng Vận ngay tại phim trường khiến đạo diễn bất ngờ, có lẽ họ yêu nhau thật rồi. Trời Thượng Hải hôm ấy nắng nhẹ, phim trường nằm bên bờ sông, gió thổi lộng, từng tấm rèm trắng tung bay, đó là cảnh cuối cùng trong ngày quay, cảnh chia tay giữa hai nhân vật chính trong bộ phim mới. Thời gian ngược hướng, đạo diễn Trương đứng sau màn hình, giơ tay hô to, chuẩn bị, máy, quay. Cảnh này được dàn dựng rất tình cảm, Đàm Tùng Vận trong vai nữ chính đang sắp rời đi, Hứa Khải người yêu trong phim đứng lại nhìn cô lần cuối. Theo kịch bản, anh chỉ cần nói câu nếu có kiếp sau, anh vẫn muốn gặp lại em, rồi lặng lẽ quay người đi, nhưng không ai ngờ, ngay sau khi dứt lời, Hứa Khải bỗng bước tới, nắm lấy tay Đàm Tùng Vận kéo cô lại gần, và hôn cô thật, một nụ hôn thật, không có trong kịch bản, không có trong chỉ đạo của đạo diễn. Toàn bộ phim trường sững lại, máy quay vẫn đang chạy, ánh nắng phản chiếu lên gương mặt họ, gió thổi nhẹ qua khiến khung cảnh như dừng lại trong khoảnh khắc vàng. Không ai dám thở mạnh, cả đoàn quay như bị đóng băng trước cảnh tượng ấy. Sau vài giây im lặng, đạo diễn Trương bật cười, vỗ tay thật lớn, tuyệt vời, giữ nguyên tất cả, máy vẫn quay, ekip phía sau cũng bắt đầu rì rầm, ai nấy đều ngỡ ngàng. Một quay phim thì thầm với đồng nghiệp, cái này không phải diễn đâu, tôi nói thật đấy, anh ấy hôn thật rồi. Còn người phụ trách ánh sáng thì vừa chỉnh đèn vừa cười, tôi quay phim hơn 10 năm, chưa thấy nụ hôn nào chân thật như vậy. Đạo diễn Trương sau đó kể lại trong buổi phỏng vấn, tôi không ra lệnh dừng, vì tôi biết đó là cảm xúc thật. Cảnh ấy, nếu cắt ngang, sẽ là tội lỗi với điện ảnh. Khi đạo diễn hô, cắt, cả đoàn vỗ tay rầm rầm. Đàm Tùng Vận đỏ mặt, vừa cười vừa né tránh ánh mắt của Hứa Khải. Cô cúi đầu, cố gắng giấu đi gương mặt ửng hồng, còn Hứa Khải thì chỉ khẽ nói, xin lỗi, anh nhập tâm quá, nhưng ai cũng hiểu, đó không chỉ là nhập vai. Một nhân viên trang điểm kể lại sau buổi quay, cả ngày hôm đó, Hứa Khải cứ cười một mình, anh ấy không nói nhiều, nhưng ánh mắt khác hẳn dịu dàng, tràn đầy niềm vui. Còn Đàm Tùng Vận thì vẫn cố tỏ ra bình thường, nhưng khi xem lại đoạn video hậu trường, cô cũng không giấu được nụ cười ngại ngùng. Khi đoạn hậu trường bị rò rỉ lên mạng, Weibo gần như nổ tung. Từ khóa thăng Hứa Khải hô Đàm Tùng Vận leo thẳng lên top 1 tìm kiếm chỉ trong 20 phút. Dân mạng bàn tán xôn xao, cái này mà diễn à, nhìn ánh mắt là biết thật. Đạo diễn ơi, cảm ơn vì không cắt cảnh đó, chúng tôi được chứng kiến tình yêu thật sự. Đàm Tùng Vận có vẻ bất ngờ, nhưng không né tránh, ngọt quá trời luôn. Fan cặp đôi gọi đây là nụ hôn định mệnh, khẳng định rằng giữa hai người chắc chắn có tình cảm thật. Một tạp chí giải trí còn viết hẳn bài, khi tình yêu vượt khỏi khuôn khổ kịch bản, Hứa Khải không còn là diễn viên, anh là một người đàn ông đang yêu. 3 ngày sau, cả hai xuất hiện tại buổi họp báo giới thiệu phim. Phóng viên không bỏ lỡ cơ hội, ngay lập tức hỏi thẳng, cảnh hôn hôm đó là do anh tự phát à? Hứa Khải, anh khẽ cười, điềm đạm trả lời, tôi chỉ làm điều mà nhân vật của tôi cần phải làm. Lúc ấy, nếu không hôn, tôi thấy sẽ tiếc. Tiếng cười rộ lên trong khán phòng, nhưng ai cũng nhận ra anh đang nói thật từ lòng mình. Một phóng viên khác hỏi Đàm Tùng Vận, cô có bất ngờ không khi anh ấy làm vậy? Cô hơi ngại, mím môi rồi đáp khẽ, tôi bất ngờ thật, nhưng cảm xúc lúc ấy rất đặc biệt, tôi không muốn dừng lại. Câu trả lời ấy khiến toàn bộ hội trường như bùng nổ. Fan lập tức chia sẻ lại clip phỏng vấn, kèm dòng bình luận, cô ấy không muốn dừng lại, đây là tình yêu chứ còn gì nữa. Sau buổi họp báo, truyền thông bắt đầu để ý hơn đến mối quan hệ của họ. Người ta phát hiện họ thường đi chung xe rời phim trường, cùng nhau ăn tối, và có lần còn bị bắt gặp dạo phố đêm ở Bắc Kinh. Một phóng viên chụp được khoảnh khắc Hứa Khải lấy áo khoác trùm cho Đàm Tùng Vận giữa trời lạnh. Anh không biết bị chụp, vẫn chăm chú buộc lại dây áo cho cô, động tác tự nhiên như thể họ đã thân thiết từ lâu. Netizen bình luận, Hứa Khải không diễn đâu, ánh mắt đó là ánh mắt của người yêu thật. Từ lúc nụ hôn đó xảy ra, mọi thứ đã khác rồi. Một clip hậu trường khác được tung ra khiến fan rụng tim. Trong đó, khi quay cảnh ôm, Đàm Tùng Vận hơi lúng túng. Hứa Khải nhẹ nhàng nói, đừng căng thẳng, cứ xem như em đang ôm người em tin tưởng nhất. Cô bật cười, anh đang gợi ý gì vậy? Anh chỉ đáp, anh chỉ nói sự thật thôi. Đạo diễn sau này chia sẻ, tôi chưa thấy ai diễn mà ánh mắt lại chan chứa cảm xúc như vậy. Khi họ nhìn nhau, tôi thấy cả thế giới trong đó. Dù cả hai chưa từng chính thức xác nhận hẹn hò, nhưng những hành động nhỏ đã đủ khiến khán giả tin rằng họ có gì đó đặc biệt. Trong buổi fan meeting cuối năm, khi một fan hỏi nếu được chọn đóng cặp với ai nữa, anh muốn chọn ai nhất? Hứa Khải trả lời không chút do dự, nếu được chọn, tôi vẫn chọn cô ấy vì giữa chúng tôi không cần diễn nữa. Cả khán phòng bùng nổ tiếng hò reo, còn Đàm Tùng Vận ngồi bên cạnh chỉ biết cười, đôi mắt sáng lên trong ánh đèn. 1 phút sau, cô đáp lại, giọng nhỏ mà ngọt, nếu anh không ngại, tôi cũng muốn được đóng cùng anh mãi. Mối quan hệ của họ trở thành chủ đề được yêu thích nhất trong cộng đồng mạng. Các fanpage đăng đầy những hình ảnh hậu trường tình tứ, ánh mắt ngọt ngào, cái chạm tay vô tình mà hữu ý. Cư dân mạng gọi họ là đôi tình nhân định mệnh của Showbiz. Tạp chí Elle China còn làm hẳn chuyên đề tình yêu thật đôi khi bắt đầu từ một nụ hôn không nằm trong kịch bản. Nhiều tháng sau, khi phim kết thúc, khán giả vẫn nhớ mãi cảnh hôn ấy, không phải vì nó lãng mạn, mà vì nó thật. Đó không chỉ là một cú máy đẹp,
mà là khoảnh khắc hai trái tim đồng điệu trong thế giới ồn ào của điện ảnh. Trong buổi phỏng vấn cuối cùng về phim, Hứa Khải chia sẻ, khoảnh khắc ấy, tôi không diễn, tôi chỉ làm theo cảm xúc thật của mình, có lẽ vì tôi thực sự quý mến cô ấy. Đàm Tùng Vận ngồi bên, nhìn anh mỉm cười, khẽ nói, tôi cũng thế. Ánh đèn dọi xuống, hai người nhìn nhau, nụ cười chan chứa niềm hạnh phúc. Không ai biết họ có thực sự đang yêu hay không, nhưng ai cũng tin tình yêu ấy đã thật sự tồn tại trong khoảnh khắc đó. Một đạo diễn đã nói như vậy, sau khi xem cảnh Hứa Khải hôn Đàm Tùng Vận, và có lẽ, từ khoảnh khắc ấy, họ không chỉ là bạn diễn mà là hai linh hồn tìm thấy nhau giữa thế giới rộng lớn này. Buổi hẹn tối của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sau nụ hôn định mệnh nơi họ không còn là bạn diễn mà là hai người đang rung động thật sự. Đêm đó, sau khi kết thúc ngày quay dài, thành phố Thượng Hải vẫn sáng rực ánh đèn, sông Hoàng Phố lấp lánh, từng con thuyền chậm rãi lướt qua mặt nước như kéo dài dòng ký ức chưa dứt. Trong một góc nhỏ yên tĩnh của thành phố, Hứa Khải bước ra khỏi xe, tay cầm chiếc mũ lưỡi chai đen, áo khoác giản dị. Anh nhìn đồng hồ, khẽ mỉm cười, cô ấy chưa đến à? Nụ cười ấy nhẹ như gió, mang theo niềm mong đợi khó giấu. Một chiếc xe khác dừng lại không xa, Đàm Tùng Vận bước xuống, gương mặt không trang điểm, tóc buộc cao, mặc áo hoodie trắng và quần jean, ánh đèn đường phản chiếu lên gương mặt cô, vẫn dịu dàng, vẫn tươi như buổi sáng mùa thu. Anh chờ lâu chưa? Cô hỏi, giọng nhỏ, khẽ nhưng trong trẻo. Không, anh cũng vừa đến, Hứa Khải đáp, nhưng thật ra anh đã chờ hơn 20 phút. Họ chọn một quán ăn nhỏ bên sông Hoàng Phố, nơi Hứa Khải từng đến một lần khi quay phim. Không xa hoa, không đông đúc, chỉ có tiếng nhạc da nhẹ, mùi bánh mì nướng thoang thoảng và ánh nến vàng nhạt hát lên mặt bàn gỗ. Người phục vụ nhận ra họ, nhưng chỉ mỉm cười kín đáo rồi lùi đi. Khi hai người ngồi đối diện nhau, không khí thoáng chốc trở nên ngượng ngùng. Không phải vì xa lạ, mà vì có điều gì đó đang thay đổi, một thứ cảm xúc nhẹ mà rõ ràng, như thể giữa họ không còn khoảng cách của bạn diễn nữa. Hôm nay, cảnh đó, Đàm Tùng Vận mở lời, ngập ngừng, anh không báo trước gì cả, anh xin lỗi. Hứa Khải cười nhẹ, nhưng lúc đó, nếu anh không làm thế, anh sẽ hối hận cả đời. Cô nhìn anh, đôi mắt khẽ lay động, anh nghĩ, đạo diễn sẽ cho qua sao? Anh không quan tâm, lúc đó anh chỉ thấy có em trước mặt. Không khí chợt lặng, ngoài cửa sổ, đèn đường đổ bóng dài lên mặt sông, sóng nước lung linh như hàng ngàn ánh mắt nhỏ đang chứng kiến cuộc trò chuyện ấy. Hứa Khải lặng im một lúc rồi nói, giọng trầm và thật hơn bao giờ hết, em biết không, từ lúc đóng phim này, anh không còn phân biệt được đâu là diễn, đâu là thật nữa. Mỗi khi em cười, mỗi khi em nhìn anh quên mất rằng chúng ta đang đóng vai. Đàm Tùng Vận khẽ cụp mi, giấu đi nụ cười nơi khóe môi. Anh nói cứ như thật ấy, bởi vì thật mà. Câu trả lời ngắn ngủi, nhưng khiến cô ngẩng lên nhìn anh. Trong đôi mắt ấy không còn là ánh nhìn của đồng nghiệp mà là ánh nhìn của một người đàn ông đang bộc bạch điều giấu kín. Họ gọi thêm trà, hơi nóng bốc lên làm khung cảnh thêm mờ ảo. Hứa Khải nhẹ nhàng nói, lúc hôn em, anh nghe tim mình đập rất nhanh, không phải vì sợ sai kịch bản, mà vì anh sợ mình không đủ can đảm để làm lại lần nữa. Cô im lặng một lúc lâu, rồi mới hỏi nhỏ, vậy bây giờ, anh có can đảm không? Anh nhìn cô, ánh mắt sâu như đêm Thượng Hải. Nếu được, anh muốn thử lại lần này, không có máy quay, không có đạo diễn, chỉ có anh và em. Không cần thêm lời, họ cùng nhìn ra sông, tiếng gió khẽ thổi qua, làm lay động tấm rèm trắng, như chứng nhân cho một lời hứa ngầm. Đêm hôm đó, một người đi đường tình cờ chụp được hình hai người cùng rời khỏi quán. Họ đi cạnh nhau, không nắm tay, nhưng ánh mắt nhìn nhau đủ khiến người ta phải tin rằng tình cảm ấy không còn là lời đồn. Tấm ảnh nhanh chóng lan truyền lên mạng với tốc độ chóng mặt. Hashtag thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận tối liêng lập tức lên top tìm kiếm. Dù công ty quản lý của cả hai đều giữ im lặng, fan vẫn hò reo, tin này còn đáng tin hơn cả phim. Họ xứng đôi đến mức không cần che giấu nữa rồi. Vì những ngày sau đó im lặng và ánh nhìn trở lại phim trường, không ai dám nhắc đến nụ hôn hay buổi tối ấy, nhưng không khí giữa hai người đã khác. Khi quay, họ không cần nhiều hướng dẫn, chỉ một ánh mắt, một nụ cười, là cảm xúc đã tuôn tràn. Hứa Khải thường đến sớm hơn mọi người, mang theo cà phê cho cả ekip, nhưng cốc của Đàm Tùng Vận luôn được để riêng, có thêm một miếng kẹo nhỏ. Của ai đây? Cô hỏi. Của người hôm qua vẫn chưa trả lời anh đáp. Cô cười, không nói gì, nhưng ánh mắt đã thay cho mọi lời. Truyền thông bắt đầu săn tin, những bài báo giật tít Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tình thật sau màn ảnh, nụ hôn không trong kịch bản, mở đầu cho mối tình của showbiz. Cả hai vẫn giữ im lặng, không phủ nhận, cũng không thừa nhận. Trong một buổi phỏng vấn riêng, khi phóng viên hỏi nếu có một người khiến anh muốn bảo vệ suốt đời, anh sẽ làm gì? Hứa Khải mỉm cười, ánh mắt xa xăm, anh sẽ nắm tay người ấy, dù phía trước là bão tố. Và ngay ngày hôm sau, Đàm Tùng Vận đăng một tấm ảnh lên Weibo, cảm ơn vì đã luôn đứng bên cạnh tôi. Fan tinh ý nhận ra, gió chính là biệt danh mà Hứa Khải từng tự nhận trong một lần phỏng vấn. Nếu tôi là gió, thì người tôi thương chính là người để tôi dừng lại. Đêm cuối cùng của buổi quay, đạo diễn nói nhỏ với cả hai, tôi không biết phim này sẽ nổi hay không, nhưng tôi biết các em đã thật sự chạm được vào cảm xúc thật.
Đó là điều quý giá nhất. Khi đèn trường tắt, mọi người ra về, chỉ còn Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đứng lại trên sân khấu. Anh đưa tay ra, nhẹ nhàng nói, lần này không có đạo diễn, anh có thể hôn em thật không? Cô cười, ánh mắt chan chứa yêu thương. Anh vẫn còn hỏi à? Họ tiến lại gần, giữa không gian chỉ còn tiếng tim đập hòa cùng tiếng gió. Nụ hôn ấy không còn là cảnh quay, mà là một khởi đầu mới nơi hai diễn viên thôi đóng vai và trở thành chính mình. Từ một nụ hôn tự phát đến một buổi tối bên bờ sông Hoàng Phố, câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khiến người ta tin rằng tình yêu thật đôi khi đến nhẹ nhàng, không cần lời hứa, chỉ cần một cái nhìn đủ hiểu. Dưới bầu trời Paris hay Thượng Hải, hai con người ấy vẫn đang đi cùng nhau, như cách mà khán giả mong đợi, như cách mà tình yêu luôn tìm được lối về, dù bắt đầu từ một cảnh quay bất ngờ.